Nào ngáy đi nào. Một gì mẹ rồi. Nhưng mà vẫn phải ngáy. Ngủ ngáy đi. Một gì mẹ rồi. Một gì mẹ rồi. Một gì bị đau chân. Bị Qua đau là chân cháu lại cứ rồi. nhường lại cái đầu đấy để cho cô Vê với anh Tuấn ăn. Sao phải được? Ăn cũng đáng ăn còn hết. Sẽ ngủ khó siêu siêu. Bị phù thủy ấy. Em phù thủy nó làm cho ngủ này. Đáng nhẽ tầm này giờ này là phải giờ học bài rồi mà cuối cùng lại phù thủy lại làm cho buồn ngủ này. Qua thăm bà đi vắng. Thấy phù thủy khổ thân con bé này. Bị phù thủy làm cho ngủ đứng này. Ngủ khuya đắp chăn. Đến thăm bà Xong lại đi còn vắng, ngủ này. có đàn gà chơi ngoài nắng, cháu đứng ngắm Ôi. đàn gà con. Cho mẹ Rồi gọi đi. luôn. Cho mẹ ổi đi. Bập, Cho mẹ ổi đi. Mẹ ngoài đó. Mẹ ơi ra chạy đã thật nhanh não. xuống tàu Em ơi, đây là ai nhỉ? đâu. Đây là cái đứa đang bế này. Có phải Tuấn Minh không? Sao bị phù thủy không? Đấy là đấy là con Mickey. À Mickey á, đâu em bé mà. Nhưng mà Mickey. ra kia gặp phù thủy. Em phù thủy biến thành em bé này. Về ngủ lại ngáy. Chết rồi. Đấy. Chắc là bạn mặt trời không lên nhé. Còn chơi trò cho mưa rơi vào mặt nữa chứ nhỉ? Hai bố con mình ra chơi trò cho mưa rơi vào mặt đi. Đi. Trong tủ nhà mình còn củ sả nó không nhớ có về nhỉ? Thôi nhé.